Đây là một eo biển nóng của thế giới. Nó rộng bao nhiêu và có dễ vượt qua hay không? Chúng ta đang nói đến eo biển Đài Loan. Nếu chỉ nhìn trên bản đồ, eo biển Đài Loan trông cũng bình thường thôi. Đó là một dải nước nằm giữa Đài Loan và Trung Quốc đại lục, không phải là một đại dương mênh mông, cũng không phải là một vùng biển đầy đảo đá lởm chởm. Chính cảm giác trông rất bình thường ấy lại khiến nhiều người vô thức nghĩ rằng đây chỉ là một eo biển mà thôi. Nhưng thực tế đây là một trong những vùng nước phức tạp và nhạy cảm nhất châu Á, nóng nhất tại châu Á và trên thế giới. Nó không chỉ chia cắt đôi bờ mà còn kể những câu chuyện về lịch sử, chính trị, kinh tế và an ninh khu vực. Ở đây, mỗi con sóng đều mang theo rất nhiều ý nghĩa. Chào mừng đến với bình luận viên Hải Thanh Story. Đầu tiên hãy nói về độ rộng của eo biển Đài Loan. Eo biển Đài Loan là một eo biển. Ở nơi đây thì nó nối liền với biển Hoa Đông, đó là phần phía Bắc. Ở biển Hoa Đông thì có Nhật Bản, có bán đảo Triều Tiên, có những tuyến hàng hải đông đúc. Và phía Nam thì nó mở ra phía Biển Đông, tuyến đường huyết mạch nối Đông Á với Đông Nam Á, Trung Quốc và châu Âu. Chính vị trí này khiến eo biển Đài Loan giống như một chiếc cổ trai. Rất nhiều tàu hàng từ Nhật, từ Hàn, từ các cảng phía Bắc của Trung Quốc đi xuống phía Nam đều phải đi qua, hoặc không đi qua thì cũng đi sát khu vực này. Vì vậy eo biển Đài Loan không chỉ có ý nghĩa cục bộ mà còn ảnh hưởng trực tiếp tới dòng chảy thương mại của cả khu vực. Ở phần hẹp nhất, khoảng cách giữa hai bờ eo biển Đài Loan vào khoảng 130 km. Ở nhiều đoạn khác, con số này tăng lên 170 đến 180 km và có nơi còn vượt 200 km. Vì thế nên người ta thường nói ước chừng rằng eo biển Đài Loan rộng khoảng 180 km. Đó là cách nói trung bình để cho dễ hình dung. Nếu mà cái phần hẹp nhất 130 km thì nghe không xa. Với đường bộ, đó chỉ là quãng đường từ Hà Nội đi Thanh Hóa, có khi còn chưa đi đến Thanh Hóa. Nhưng trên biển thì 130 km là một chuyện hoàn toàn khác. Không có trạm dừng, không có lề đường, lấy đâu ra chỗ quay đầu an toàn. Một khi đã rời bờ thì người ta thường phải đi chọn quãng đường đó trong điều kiện hoàn toàn phụ thuộc vào thời tiết và biển cả. Vậy thì ở giữa eo biển Đài Loan có cái gì? Nếu bạn hỏi ở giữa eo biển Đài Loan có đảo lớn hay không, câu trả lời gần như là không. Đây là một điểm cực kỳ quan trọng. Khác với nhiều eo biển khác trên thế giới, eo biển Đài Loan thiếu vắng những hòn đảo lớn đóng vai trò trung gian. Điều đó đồng nghĩa với việc không có điểm trú bão ở giữa chặng, không có nơi tiếp tế tự nhiên, không có bàn đạp để chia nhỏ quãng đường vượt biển. Nhưng cái đáng sợ của eo biển này không nằm ở thứ nhìn thấy được mà ở thứ vô hình, đó là dòng chảy. Dòng chảy tại đây là sự pha trộn của nước lạnh từ phía Bắc và ở phía Nam thì đó là nước ấm, chịu tác động mạnh của gió mùa Đông Á. Kết quả là dòng nước không ổn định, sóng có thể thay đổi nhanh, thời tiết có thể chuyển xấu chỉ trong một quãng thời gian rất ngắn. Có những ngày buổi sáng biển còn khá êm, nhưng đến trưa gió nổi, sóng đủ lớn để làm những con tàu cỡ trung chao đảo. Chính vì vậy từ xa xưa, vùng biển này đã khiến ngư dân phải dè chừng, dù nó không phải là một đại dương rộng lớn gì cho cam. Nói về tài nguyên thì eo biển Đài Loan thì cũng không có những cái tài nguyên gì cực kỳ đáng kể, mặc dù nó cũng không phải là quá nghèo nàn. Thủy sản ở đây cũng có, hải sản ở đây cũng có, bao gồm cá theo mùa, nhưng việc khai thác không hề dễ dàng. Về dầu khí, những khảo sát địa chất cho thấy khu vực này có những cái phần trầm tích, tức là có khả năng tồn tại dầu khí. Tuy nhiên trữ lượng được đánh giá là không lớn, trong khi chi phí khai thác quá cao và rủi ro chính trị là quá lớn, nên người ta vẫn cứ để nó nằm im dưới biển sâu. Giờ thì đến phần người ta rất quan tâm, đó là vượt eo biển Đài Loan có khó không? Câu trả lời ngắn gọn là rất khó. Khó ở đây thì nó không chỉ đến từ khoảng cách 130, 180 hoặc 200 km trên giấy tờ hoặc là trên biển, mà khó ở đây nằm ở việc tính toán khoảng cách này làm sao để mà vượt qua. Tàu nhỏ thì dễ bị sóng đánh lật, tàu lớn thì cần một đội hình phức tạp và bất kỳ một sai sót nào cũng có thể dẫn đến việc phải trả giá rất đắt. Thời tiết ở đây chính là yếu tố quyết định. Eo biển Đài Loan như đã nói, chịu ảnh hưởng mạnh của gió mùa, bên cạnh đó là sương mù và sóng lớn. Và có lẽ chính bởi yếu tố này mà sự xuất hiện và kiểm soát của người Hán tại Đài Loan diễn ra tương đối muộn so với những vùng đất khác xung quanh đại lục. Người Hán định cư ở Đài Loan đã lâu chưa? Thực ra thì họ chỉ thực sự định cư ổn định ở Đài Loan từ đầu thế kỷ 17, tức là cách đây khoảng 400 năm. Trước đó Đài Loan không phải là vùng đất của người Hán, mà là nơi sinh sống của các dân tộc bản địa Nam đảo, những cộng đồng đã sống trên đảo từ hàng nghìn năm trước. Điều này rất quan trọng vì nó cho thấy Đài Loan không phải là đất tổ lâu đời của người Hán, mà là một vùng đất được người Hán di cư tới khá muộn. Trước thế kỷ 17, người Hán đã biết đến Đài Loan, nhưng chủ yếu họ sang đây rồi là về. Ở thời Tống, thời Nguyên, thời Minh, ngư dân rồi là những thương nhân từ Phúc Kiến, từ Quảng Đông thỉnh thoảng vượt biển sang Đài Loan để đánh cá theo mùa, buôn bán nhỏ hoặc khai thác lâm sản. Tuy nhiên họ không lập làng, không mang gia đình sinh sống lâu dài ở đây. Một phần bởi vì hành trình vượt biển khi đó cực kỳ nguy hiểm.
Phần khác vì triều đình Trung Hoa trong nhiều giai đoạn không khuyến khích, thậm chí là cấm người dân ra đảo, lo sợ cướp biển, lo sợ nổi loạn và khó kiểm soát. Đài Loan khi ấy được xem là một vùng biên viễn xa xôi, không phải là một trung tâm kinh tế hay chính trị có ý nghĩa quan trọng. Con đường người Hán sang Đài Loan chủ yếu là đường biển, vượt eo biển Đài Loan từ những khu vực ven biển như là Tuyền Châu, Trương Châu, Hạ Môn. Khoảng cách từ bờ biển Phúc Kiến sang bờ Tây Đài Loan thì nghe không quá xa, nhưng với cái tàu gỗ ngày xưa, đây là một chuyến đi đầy rủi ro. Người đi biển khi ấy thì phải đối mặt với sóng, gió, sương mù, rất nhiều chuyến đi không bao giờ tới nơi. Chính vì vậy nên dân Phúc Kiến mới có câu nói đại ý rằng sang Đài Loan là một chuyến đi chắc là không có ngày về. Điều này cho thấy quyết định sang Đài Loan định cư không phải là một lựa chọn đơn giản. Sau khi Trịnh thành công đánh bại người Hà Lan vào nửa sau thế kỷ 17 và lập chính quyền người Hoa trên đảo Đài Loan, thì lúc này những người Hoa, những người Hán sang đảo mới tăng mạnh. Đến khi nhà Thanh sáp nhập Đài Loan vào năm 1683, dù ban đầu còn dè chừng, nhưng thực tế kinh tế đã khiến triều đình phải nới lỏng kiểm soát di dân và cho người dân sang đây khá nhiều. Thế là người Hán từ Phúc Kiến và Quảng Đông đã ồ ạt vượt biển, khai khẩn đồng bằng phía Tây Đài Loan. Dần dần họ trở thành lực lượng dân cư áp đảo. Và phần tiếp theo đó là câu chuyện của lịch sử. Và câu chuyện của lịch sử ấy khiến cho eo biển Đài Loan lúc nào cũng nóng, luôn luôn nóng. Trong lịch sử, nước luôn là chướng ngại khiến mọi đạo quân phải dè chừng. Không phải ngẫu nhiên mà các thành cổ lớn đều đào hào và những quốc gia được bảo vệ bởi biển thường có lợi thế phòng thủ tự nhiên. Eo biển Đài Loan chính là một ví dụ điển hình. Trước hết là độ rộng. Trên đất liền thì quân đội có thể đi từng tốp, ẩn trong núi rừng, phân tán lực lượng. Nhưng trên biển, hàng trăm con tàu phải rời bến cùng lúc, phơi đội hình rõ ràng, di chuyển chậm và gần như không có cách nào để che giấu hoàn toàn. Thế nên rất dễ bị phát hiện. Trên bộ địa hình phức tạp cho phép giấu quân nghi binh đánh bất ngờ. Trên biển thì không cho phép điều đó xảy ra. Eo biển Đài Loan nóng thì nó nóng không phải vì bên dưới có dầu mỏ hay là có nguồn cá dồi dào. Nóng ở đây đến từ vị trí, từ vai trò, chứ không phải từ tài nguyên tự nhiên thông thường. Trước hết thì đây là ranh giới của một hòn đảo công nghiệp hóa cao và một vùng đại lục rộng lớn. Và chuyện gì đang xảy ra giữa hai bên thì có lẽ các bạn đều biết. Thứ hai, eo biển này nằm ngay giữa chuỗi đảo Tây Thái Bình Dương, nơi các tuyến hàng hải quan trọng bậc nhất thế giới đi qua. Rất nhiều tàu hàng từ Đông Bắc Á xuống Đông Nam Á, Trung Đông và châu Âu phải đi ngang hoặc đi sát khu vực này. Và khi tàu hàng nó ảnh hưởng đến quyền lợi kinh tế ở đây gồm có nhiều nước lớn, thì tất nhiên eo biển Đài Loan phải nóng. Và thứ ba, eo biển Đài Loan là điểm giao nhau của những lợi ích chiến lược. Nó không chỉ liên quan đến hai bờ mà còn gắn với an ninh của cả khu vực, đến Mỹ, đến những quốc gia khác nữa. Sự ổn định hay bất ổn ở đây đều ảnh hưởng tới những nước cờ tính toán chiến lược, đến việc triển khai lực lượng và bảo vệ lợi ích của các nước lớn. Chính vì vậy eo biển này luôn ở trạng thái nóng. Không phải lúc nào cũng có xung đột, nhưng luôn căng thẳng và luôn được theo dõi sát sao. Thế nên chỉ cần eo biển Đài Loan rung lên, cả Đông Á, thậm chí cả thế giới đều sẽ cảm nhận được. Cuối cùng chúng ta hãy liên hệ một chút với eo biển Florida. Eo biển Florida, khi mà chúng ta nói đến độ rộng của eo biển Đài Loan thì nhiều người nói rằng eo biển Florida cũng có một độ rộng tương đương, thậm chí một số đoạn còn dài hơn so với eo biển Đài Loan. Tại sao mà người ta vẫn cứ vượt eo biển Florida bình thường? Có người còn vượt bằng thùng phi, có người còn vượt bằng những cái bè tự chế cực kỳ đơn sơ. Thì sự thật là như thế này. Eo biển Florida là nơi ngăn cách giữa Mỹ và Cuba. Thì đây là cái vùng biển Caribe, vùng biển nhiệt đới, nơi sóng tương đối đều, thời tiết có phần ổn định hơn và ít biến động đột ngột. Ở đây thì có dòng hải lưu chảy mạnh nhưng nó ổn định và có quy luật, không đổi hướng thất thường như các dòng chảy ở eo biển Đài Loan. Với hàng hải, sóng to, sóng lớn tất nhiên là rất nguy hiểm, nhưng quan trọng là có quy luật. Có quy luật thì luôn dễ xử lý hơn là những vùng biển khó đoán như eo biển Đài Loan. Eo biển Florida cũng hẹp vừa phải, luồng hàng hải rõ ràng. Xung quanh còn có hệ thống cảng dày đặc của Florida và Cuba. Tàu thuyền qua lại khu vực này đã hàng trăm năm nên đường đi nước bước, mực nước, dòng chảy đều được nắm rất kỹ. Điều này tạo cảm giác luôn có phương án xoay sở kể cả khi gặp sự cố, dù vượt eo biển Florida bằng những phương tiện đơn sơ nhất. Và dù Mỹ và Cuba đối đầu căng thẳng trong lịch sử, nhưng bản thân eo biển Florida không còn là nơi quân sự hóa cao độ. Hoạt động trên biển không bị soi xét từng động thái nhỏ, không tạo ra cảm giác phải đi qua một vùng báo động đỏ như eo biển Đài Loan. Và đó là câu chuyện ngày hôm nay, câu chuyện về eo biển Đài Loan. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.